Toyota Corolla Cross Hybrid 2026 vốn đã được đánh giá cao về thiết kế hiện đại, năng động và trẻ trung, thế nhưng phiên bản 2026 mới sở hữu thiết kế táo bạo và ngầu hơn nữa. Ngoại thất của Toyota Corolla Cross Hybrid 2026 chắc chắn là yếu tố khác biệt có thể ngay lập tức nhận ra. Ví dụ như lưỡi tản nhiệt của xe được làm trơn tru hơn, tràn viền, họa tiết lưỡi tổ ong cũng được thiết kế lại. Hai hông gió cũng được làm mới giúp đầu xe trông khỏe khoắn và cứng cáp hơn. Toyota Corolla Cross 2026 vẫn duy trì được kích thước tổng thể lần lượt là 4.460 x 1.825 x 1.620 mm. Bán kính vòng quay tối thiểu đạt 5.2 m. Hiệu năng chiếu sáng mạnh mẽ nhờ sử dụng đèn pha LED có tính năng tự động bật tắt, cân bằng góc chiếu, chỉnh cơ. Bên dưới là hai cụm đèn sương mù LED giúp tài xế có tầm nhìn thuận lợi trong việc điều kiện thời tiết xấu. Điểm nhấn ở hai bên thân xe là vô lăng, bộ la răng kích thước 18 inch, cấu trúc 5 chấu kép, đi kèm bộ lốp dày có thông số 225/50R18, góp phần giúp xe vận hành êm ái. Ở phần đuôi xe nổi bật nhất là cụm đèn hậu LED nối liền với khanh nẹp chrome sáng bóng, phía trên là cánh lưới gió tích hợp đèn báo phanh dạng LED. Nội thất thì rộng rãi và thoáng đãng. Chính giữa mặt tablo là màn hình trung tâm giải trí cảm ứng có kích thước tăng lên 10 inch, vẫn full hỗ trợ Apple CarPlay và Android Auto không dây. Sau vô lăng là bản đồng hồ kỹ thuật số toàn phần, kích thước là 12,3 inch.